Làm sao để có thể đậu được 3 cấp độ của CFA trong 3 năm liên tiếp trong khi đang đi làm full time? Trong video này, mình sẽ chia sẻ 5 điều mà mình đã làm để có thể vượt qua được 3 kỳ thi của CFA trong lần đầu tiên. Mình là Oanh, hiện tại mình đang làm chuyên viên phân tích tài chính tại một tổ chức của chính phủ tại Canada. Trên kênh này mình sẽ chia sẻ những kiến thức về tài chính, đầu tư và cuộc sống ở Canada. Nếu như đây là chủ đề mà các bạn đang quan tâm thì hãy cân nhắc đăng ký kênh nhé! Và đây là 5 điều mà mình đã làm. Điều đầu tiên là mình bắt đầu sớm. Theo như khảo sát của Học viện CFA thì một thí sinh trung bình sẽ cần dành ra khoảng từ 300 đến 400 giờ trong từ 4 đến 6 tháng để có thể vượt qua được kỳ thi. Mình đã bắt đầu học trước mỗi kỳ thi từ 7 đến 8 tháng. Mình quyết định học và thi sớm như vậy bởi vì thứ nhất là nó sẽ giúp mình tiết kiệm chi phí. Khi mà các bạn đăng ký sớm thì các bạn sẽ tiết kiệm được 300 đô la Mỹ so với khi mà các bạn đăng ký muộn. Do là mình không có background về tài chính nên mình chưa biết được là liệu những kiến thức về tài chính đó có quá khó với mình không và mình phải mất nhiều thời gian hơn để học không. Vì thế mà bắt đầu sớm cũng khiến mình bớt áp lực hơn. Và điều cuối cùng là khi mà mình bắt đầu sớm thì mình vẫn có thể điều chỉnh được cái kế hoạch học của mình, giúp mình vẫn có thời gian tham gia những hoạt động với bạn bè. Điều thứ hai mà mình làm đó là mình sử dụng chủ yếu tài liệu từ CFAI. Trong quá trình học thì mình đều sử dụng trang điện tử học chính thức của Học viện CFA. Học trên trang đó cũng giống như các bạn học trên quyển sách, nhưng mà một điều mình thấy thích khi mà học ở cái trang điện tử đó là nó chia thành những bài học và ở mỗi bài học các bạn sẽ có một phần bài tập thực hành ngay sau đó. Sau bài tập thực hành đó thì các bạn cũng được học flashcard để các bạn ôn lại những cái khái niệm mà các bạn đã vừa học trong bài đọc. Mình cảm thấy đó là một cái cách mà giúp cho mình nhớ kiến thức đó lâu hơn. Tuy nhiên là tài liệu của CFAI cung cấp không phải lúc nào cũng dễ hiểu. Vì thế mà trong quá trình học, nhất là ở cấp độ 1 khi mà mình chưa có nhiều kiến thức về tài chính, mình đã phải sử dụng những video miễn phí của thầy Mark. Các bạn chỉ cần tạo một cái tài khoản trên trang markmelton.com là các bạn có thể sử dụng những video đó. Ở cấp độ 1 và cấp độ 2 thì mình chỉ sử dụng những video miễn phí của thầy Mark cũng như là mình sử dụng những cái trang khác, ví dụ như Instapia. Riêng ở cấp độ 3 thì mình có mua khóa học của thầy Mark bởi vì mình cảm thấy khá lo lắng về những câu hỏi viết. Mình sẽ liệt kê link tài liệu mà mình đã học ở bên dưới nhé. Cấp độ 1 các bạn có thể dễ dàng vượt qua kỳ thi chỉ với việc nhớ những kiến thức đó thôi. Nhưng mà ở cấp độ 2 và cấp độ 3 các bạn sẽ cần phải hiểu kiến thức đó để có thể phân tích, đánh giá. Mình khuyên là khi học trong tài liệu của CFA thì các bạn hãy cố gắng là thực sự hiểu kiến thức đó, thì khi mà các bạn đi thi các bạn sẽ không cần phải lo lắng về cách hỏi cũng như các câu hỏi mà trong bài thi có thể đặt ra. Điều thứ ba mà mình làm đó là mình lập kế hoạch và mục tiêu trước khi học. Trước khi học thì mình có mục tiêu là mình cần phải vượt qua được kỳ thi CFA trong lần đầu tiên. Mình không muốn thi lại bởi vì nó sẽ rất mất nhiều thời gian và nó cũng mất thêm rất là nhiều tiền. Mình đã lập kế hoạch để làm sao mình có thể hoàn thành được tất cả các bài đọc 1 tháng rưỡi trước khi mình thi. Mình sẽ lấy tổng số bài đọc mà mình cần đọc chia cho tổng số tuần mà mình có, tất nhiên trừ đi 1 tháng rưỡi cuối cùng thì mình sẽ ra là mỗi tuần mục tiêu sẽ là cần phải đọc được bao nhiêu bài. Tuy nhiên là có những trường hợp mà sẽ có những bài đọc khá là khó mà các bạn sẽ cần phải dành ra ít nhất là 2-3 tuần để có thể thực sự hiểu và hoàn thành được các bài tập của nó. Nhưng mà cũng sẽ có những bài đọc mà các bạn sẽ cảm thấy dễ hơn. Các bạn cũng có thể sẽ không cần đến cả 1 tuần để có thể hoàn thành được bài đọc đó. Nó sẽ cân đối được phần học của các bạn. Tuy nhiên là các bạn cũng cần phải kiểm tra thường xuyên để xem được cái tiến độ học của các bạn đã đúng lịch trình chưa, để đảm bảo là nếu như nó đang chậm hơn so với lịch trình thì các bạn cần phải tăng thời gian học trong tuần đó của các bạn lên. Hơn nữa, một điều mà khiến kỳ thi của CFA khó hơn đó là các bạn cần phải học trong một khoảng thời gian dài, kiến thức rộng. Kết quả chỉ được xác định trong một bài thi. Nếu như các bạn không có kế hoạch học tập hợp lý, kế hoạch ôn tập hợp lý thì một vài tháng sau khi mà các bạn học những kiến thức khác thì các bạn có thể quên những kiến thức mà bạn học lúc đầu. Vì thế mà trong quá trình học thì các bạn cần phải lên kế hoạch để các bạn ôn lại những kiến thức mà các bạn đã học ngay từ đầu. Mình lấy ví dụ, khi mà bạn học một bài đọc ngày hôm nay thì 7 ngày hôm sau bạn nên review lại cái bài đọc đó một lần. Sau 1 tháng bạn sẽ review lại một lần nữa và sau 3 tháng bạn review lại một lần nữa thì bạn sẽ nhớ được kiến thức đó rất là lâu và không sợ quên. Điều thứ tư mà mình đã làm đó là mình đã làm bài tập thực hành ngay sau các bài đọc. Mình nhận thấy là sau khi đọc xong một bài đọc, nếu như mà mình làm bài thực hành luôn thì mình sẽ có thể hiểu cái bài đọc đó nhiều hơn, sâu hơn
Bởi vì khi mà các bạn chỉ có đọc cái bài đọc đó thôi thì các bạn sẽ nghĩ là các bạn hiểu được vấn đề, nhưng khi các bạn làm bài tập rồi các bạn mới thấy là mình chưa thực sự hiểu vấn đề đó. Khi làm bài tập thì mình thường so sánh đáp án và xem lập luận của mình dẫn đến đáp án của mình liệu có giống như lập luận của tài liệu không. Nếu như giống thì mình biết là mình đã hiểu vấn đề đấy đúng. Nếu như không thì mình sẽ đặt ra câu hỏi là tại sao, mình sẽ hiểu được bài đọc đó tốt hơn. Và điều cuối cùng mình đã làm đó là mình tập trung dồn hết tất cả sức lực của mình vào tháng cuối cùng trước ngày thi. Mình sẽ dành khoảng 2 tuần để mình ôn tập lại tất cả những bài mà mình đã học. Mình ôn lại bằng cách là mình sẽ sử dụng cái phần tổng hợp ở cuối mỗi bài. Mình đọc phần tổng hợp đó để xem là mình hiểu cái nội dung của phần tổng hợp đó không. Sau đó thì mình sẽ chuyển sang làm bài tập ngay sau bài đọc đó. Mình sẽ chọn 10 câu ngẫu nhiên để mình làm. Nếu như mà phần trăm đúng của mình trên 70% thì mình sẽ cảm thấy tự tin với bài đọc đó và mình sẽ chuyển sang bài đọc khác. Nếu phần trăm đúng của mình dưới 70%, đặc biệt là dưới 60%, thì lúc đó mình sẽ đọc lại bài đọc đó một lần nữa để xem lỗ hổng kiến thức của mình ở đâu, và mình sẽ ghi chú lại phần mà mình thiếu hay là chưa hiểu đó. Đồng thời trong quá trình mà mình ôn lại như vậy, mình cũng ghi tất cả những cái công thức toán học mà mình đã sử dụng để làm bài tập, để sau mình có thể dễ dàng học thuộc nó. Sau khi ôn lại tất cả các bài đọc, mình sẽ dành ra 2 tuần để mình làm 2 bài test thử được cung cấp bởi CFAI. Thường là bởi vì là mình đi làm full time, thế nên mình chỉ có thứ Bảy Chủ nhật là rảnh nguyên ngày. Mình sẽ làm một bài mock test vào thứ Bảy, sau đó là review kiểm tra đáp án vào Chủ nhật. Khi mà mình kiểm tra đáp án thì mình kiểm tra tất cả các đáp án, kể cả đúng và sai. Mình sẽ dành ra tuần cuối cùng ôn lại một lần nữa tất cả những cái bài đọc mà mình đã đọc. Lúc này thì mình sẽ chỉ ôn lại thông qua những cái phần ghi chú mà mình đã ghi cho mỗi bài đọc đó. Khi mà mình ôn lại tổng hợp tất cả những bài đọc như thế thì mình cố gắng tìm ra những mối liên kết của các bài đọc để có thể dễ dàng nhớ được kiến thức đó hơn, cũng như là giúp cho mình hiểu sâu hơn về các bài đọc đó. Đồng thời là ở tuần cuối cùng đó mình cũng sẽ đảm bảo là mình học thuộc được tất cả các công thức mà mình đã viết ra, đảm bảo là lúc thi mình sẽ có thể nhớ được tất cả những công thức cần thiết. Mình sẽ dành ngày cuối cùng nghỉ ngơi, nấu ăn, tập thể thao và đi ngủ sớm để đảm bảo một sức khỏe tốt nhất cho ngày thi tiếp theo. Trong quá trình học CFA thì sẽ có rất nhiều lúc mà các bạn cảm thấy rất là chán nản, mệt mỏi, và mình cũng từng như vậy. Trong những lúc mà mình chán nản như vậy thì mình sẽ lên YouTube, mình tìm những cái video giúp mình tăng thêm động lực học. Mình luôn tự nhủ bản thân là thử thách càng lớn thì kết quả càng có giá trị. Học CFA là một chặng đường khá là gian nan, vất vả và dài. Nếu như các bạn có thể vượt qua được cái chặng đường đó và đạt được CFA, mình tin là CFA sẽ mang lại cho các bạn rất nhiều cơ hội mới. Nếu như các bạn cảm thấy thông tin mình cung cấp hữu ích thì đừng quên like, đăng ký kênh để nhận thông báo về những video tiếp theo. Mình là Oanh và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.